Năm đó là con trai của chị nó mắc chân tay 3 năm không có được làm gì Thì em tin ông thầy bói dữ lắm. Xin mời. Dạ, chào bác, chào chị. Bác biết không, bác mới vừa đứng đó bước xuống thôi là ở dưới đây người ta nói là trời ơi sao mẹ chồng trẻ quá vậy. nay giờ chị ngồi trong run quá. Lên đây sợ không biết nói ra sao nữa. Nói sao mình nói vậy thôi. Bây giờ đầu tiên mình giới thiệu về mình đi. Tôi là Trần Thị Sắc, quê ở Ca Lậy, Tiền Giang. Năm nay 51 tuổi. Còn em? Chào quý vị khán giả, chào hai MC. Em tên là Nguyễn Thị Mùi, hiện đang làm nhân viên kinh doanh của công ty thực phẩm. Cô con được phép hỏi là cái dịp gặp đầu tiên của cô đối với con dâu của mình là nhân dịp nào? Hai đứa nó học chung một trường cao đẳng, nó quen. Thằng con nó mắc cỡ hay gì nó không có kể cho cô nghe. Anh đi chơi với mấy thằng BD không? Trời ơi, mình cũng lo trong tâm mình có một đứa con mà con mình nó đi chơi chung với mấy thằng BD không? Bữa lỡ rồi nó không chịu cưới vợ luôn rồi sao? Cái về cứ đốc hoài đốc riết tới năm Phong nó 26 tuổi nó chịu cưới vợ đó là tôi mừng dữ lắm luôn. Bởi mẹ em á họ đến hồi đưa em về mẹ em mừng muốn gần chết luôn á. Dạ tại anh ấy cũng hơi yếu đuối. Bà có yếu đuối thiệt không? Trời ơi mạnh muốn chết. Mạnh. Trời ơi nói mà con ngựa luôn á. Không, người đàn ông mạnh mẽ chứ không. Con hiểu con Thì ai biết đâu. hiểu cái gì đâu không Chị à? nói mạnh muốn chết. Không hiểu vậy cũng không. Nhưng mà hiểu vậy cũng không có sao. Gặp lần tiên đánh giá thế nào? Về lần đầu tiên thì thấy Mùi nó cũng còn nhỏ, nó mặc nguyên chiếc áo đầm, nó cắt tóc ngang, nó cũng xinh, nó cũng đẹp lắm. Phong nó mới nói là Mùi ơi em ở nhà chơi với mẹ đi, anh đi xuống dưới chợ. Tôi mới đi ra ngoài sau á cho heo ăn, cái Mùi mới theo ra. Mà ở dưới quê mình á thì người ta hay có cử là đi ra chuồng heo á thì không có được nói gì hết. Mùi ra nói trời ơi ở ngoài quê con á hả, bà nội con nuôi cỡ này là mừng thịt ăn hết rồi. Mà trong khi đó hả mình nuôi 10 con heo lại gia tài của mình ở quê mà. Em đâu có biết cái vụ mà ngoài quê chồng em là cái vụ mà đi ra chuồng heo mà không được quả đó đâu. Đâu có biết, quê em đâu có đâu biết. Từng tháng sau cái chồng em mới nói em á hả đền bù thiệt hại cho gia đình anh đi. Cái em mới nói thiệt hại cái gì ạ? Anh kêu chưa em ra chuồng heo á, em quả con heo nhà anh thế này kia. Em đâu có nói gì đâu, em chỉ nói con heo nhà anh bự quá thì ngoài quê em thì bự thì thịt thôi chứ không lẽ để anh làm gì. Cái anh kêu chứ đó bây giờ em quả được là mấy con heo nhà anh bây giờ nó chết hết rồi. Giờ chết hết rồi, em có tiền em gửi về dưới trả đi. Rồi cái lúc đó em cũng lo lắm chứ. Rồi xong lần đầu tiên mình tưởng về là hoàn hảo dữ lắm. Ai dè đâu bây giờ thôi rồi mất điểm rồi. Em suy nghĩ có khi nào mà hả mẹ chồng khó, mẹ chồng không biết cho cưới. Chồng em nói không sao đâu, dễ thương lắm, nhà anh ai cũng dễ thương lắm, không phải lo gì hết. Nhưng mà sau đó thì mẹ chồng cũng quên cái chuyện. Rồi mình cũng đâu có nghĩ gì, biết con bé này nó thiệt tình. Đó là ấn tượng lần đầu tiên gặp mặt. Ấn tượng lần đầu tiên. Chị cho em hỏi tí xíu nha, là từ cái thời điểm mình quen nhau đến khi cưới là bao lâu? Dạ tụi em quen nhau 7 năm. Rồi đến khi cưới là tới nay nữa là 8 năm. Có một em bé 2 tháng. Nhưng lần đầu tiên thì em thích mẹ chồng em những điều Trời ơi, gì? mẹ chồng em giống như miền Tây vậy đó, thiệt thà, dễ thương, có gì nói vậy vậy đó. Mà từ trước giờ em chưa thấy mẹ chồng nào mà dễ như vậy luôn á. Con dâu mà ngủ về nhà ngủ tới 9 giờ, 10 giờ. Như người ta gọi con dậy đi không có, đã để cho ngủ cho thoải mái vậy đó. Nhiều khi hả em cũng mắc cỡ đó. Trời, ngày đầu tiên mình về ngủ tới 9 giờ mắc cỡ quá, ngày hôm sau cài đồng hồ tới 7 giờ dậy. Nhưng mà xong em đâu biết em tắt đồng hồ đâu, em lại ngủ tới 9 giờ tiếp. Cái mẹ em cũng không có gọi dậy luôn, là mẹ em dậy nấu ăn, làm đồ ăn hết cho tụi em vậy đó, rồi đi mua đồ ăn sáng cho hai vợ chồng em. Kể ra thì mắc cỡ. Thì em còn sợ ma nữa chứ, em thì từ đó giờ em có tật sợ ma dữ lắm. Mỗi lần về em sợ ma ha, mà chồng em đi nhậu là mẹ em ở nhà đó, là mẹ em nằm trước cửa, mẹ nằm võng trước cửa đó trông ma cho em ngủ. Dễ thương đó nha. Thằng con trai mình nó nhậu mà ở tới 12 giờ đêm không về, rồi đi vô đi ra thì con dâu của mình nhúc nhích sao nó ngủ được, tội nghiệp nó. Cái tôi mới nằm với võng ngay cửa phòng á, không có dám đóng cửa phòng, nó đóng cửa phòng sợ tối nó sợ ma nữa. Tôi bắt cái đèn sáng lên ở ngoài. Phải nói một câu chuyện rất dễ thương. Bà già chồng canh ma cho con dâu ngủ. Có phước. Có phước. Những cái điều gì mà cô thích nhất ở con dâu của mình? Cô thích nhất là con dâu á, nó thiệt tình, nó rất là thiệt tình, nhưng mà nó sống cũng rất là hòa đồng, ai cũng thích nó hết. Về quê chú thím chị em cháu đồ gì ai cũng thích, ai cũng bảo là con Mùi á, nó rất là vui vẻ, sống hòa đồng. Không biết là
trong cuộc sống gia đình chị có gặp khó khăn hay là những điều gì chưa hài lòng về mẹ chồng không? Dạ, mẹ chồng em nói chung là hoàn hảo hết đó, không có gì để chê. Có một cái tật nữa là không phải là tật nữa mà một chút xíu yếu điểm thôi, đó là mẹ em tin ông thầy bói dữ lắm. Dạ, ví dụ như là bây giờ đi, vợ chồng em mới dự tính là mua cái chung cư nhỏ nhỏ thôi đó. Cái hai vợ chồng tính là 9 giờ đi đặt cọc thì 8 giờ mẹ chồng đi coi bói về. Mẹ chồng nói không được mua, mua bây giờ mua là hai vợ chồng bay bỏ nhau, hoặc là anh chồng em á là có chuyện. Lúc đó là tụi em chưa có cưới nữa mà chuẩn bị cưới. Em đi em không có tin mê tín lắm gì đó, là về bắt cưới vậy đó. Cái nhà chồng em đặt vé máy bay xong hết rồi, mẹ chồng em đi coi bói thì sao, người ta nói ngày đó không tốt, cái hủy hết mấy chục vé máy bay. Trời ơi, thầy bói nói là năm đó là con trai của chị nó mắc tâm tai 3 năm, không có được làm gì, không có được mua nhà, không có được cưới vợ, thì mình mới tin chứ. Với lại lần đó đám cưới là thầy bói nói là cái ngày đó là cái ngày sát chủ ở bên nhà xui gái, chị ông về chồng, bà về chồng. Trời, thầy Rồi bói mình đâu hay nghe. vậy? Tôi biết ở ngoài Hải Dương á. Biết rõ quá vậy. Biết rõ dữ vậy đó hả? Không thì dở sách ra coi chứ, Coi sao tuổi. biết được, trời ơi, từ đây mà coi tới Hải Dương. Tin gì Đoan dữ vậy luôn? Tôi có một người con à, mình phải đi xem cho kỹ, lỡ ra xảy ra có chuyện gì rồi làm sao. Ngày đẻ có coi không? Đẻ mổ rồi, theo như giờ đẻ mổ rồi chắc cũng phải coi ngày nào tốt rồi mới mổ. Nói chứ tin gì Đoan quá thì cũng khổ gia đình á. Tại chú Quyền Linh không có đi coi bói, chứ đi coi bói là thầy bói nói mình cũng phải tin. Tại vì ông thầy bói ổng có cái gian nói chuyện lắm, ổng mới lấy tiền mình được. Ví dụ ông nói là ngày nay cô không được ăn là có Cái đó chuyện á. không, cái đó vụ đó thì không tính. Hình như là nhà mình có em bé rồi đúng không? Dạ. Thì cái việc chăm sóc cháu nó như thế nào chị? Hai mẹ con có đồng quan điểm với nhau không? Dạ cũng không. Thì theo phong tục ở dưới quê, sanh xong á thì phải bắt Mùi á là mặc áo dài tay, mang vớ chân vô. Rồi ở dưới quê á thì sanh em bé xong rước về á thì phải đốt than hơ em bé mỗi ngày, chứ sợ nó lạnh. Con Mùi nó đâu có chịu, nó nói là mẹ ơi bác sĩ không có cho hơ em bé nữa. Rồi thằng Phong cũng không cho hơ luôn, là tôi đâu có được hơ đâu, ở lâu. Vậy buồn không cô? Cũng không buồn, tại vì bây giờ bác sĩ nói thì mình nghĩ chắc cũng trúng. Giữa bác sĩ với thầy bói thì cô tin ai? Thì cũng tin hết. Tin hết. Hai mẹ con em á hay tâm sự với nhau lắm, ngày nào cũng hai mẹ con cũng điện thoại. dạ mà gọi điện nó họ cả nửa tiếng gì đó, em không có để trong lòng được. Ví dụ em không ấy cái gì là em nói thẳng luôn. Mẹ em dễ lắm, nói chung là em giống như là em nghĩ mẹ em như là mẹ ruột em á, nên là em nói hết chứ em không có để bụng, nên thành ra hai mẹ con không có gì mà để phải buồn hết. Không đúng, hai mẹ con hiểu nhau ghê ha. Dạ. Hai mẹ con cùng song kiếm hợp bích nha. Cái mỗi lần mà chồng em đi chơi hay gì em không có ưng ý em gọi điện em mét mẹ em la chồng em. Cái mẹ em nói với cha chồng la chồng em, xong gọi điện an ủi em gì đó. Trời Ôi. Bây giờ con mời bác và chị xem một cái clip của chồng chị ha. Ảnh sẽ tâm sự nói về mẹ và vợ mình như thế nào. Nhiều khi em thấy khó xử lắm nha. Ví dụ như em đứng giữa, em với mẹ em ngày xưa là một phe, bây giờ từ khi mà có vợ rồi cái tự nhiên mẹ em với vợ em là một phe, em là thành một đội riêng. Đây là một chuyện mà em thấy em ra rìa nhất luôn. Ví dụ như một bữa kia, lâu rồi, không phải bữa kia mà cũng lâu rồi, cái bạn em là bạn gái thôi, mà bạn gái cũ thôi, rủ em đi uống cà phê. Xong không biết sau đó vợ em nó phát hiện ra, cái về chửi em quá trời luôn. Xong nó điện thoại về mẹ em, rồi mẹ em không biết gì cũng điện thoại lên chửi em, nói tại sao em có vợ rồi mẹ em còn này nọ này kia. Trời ơi, em lại em uất ức lắm luôn. Bình thường thì tự tay muốn cho tiền mẹ em nhiêu cho cũng không sao chứ. Tự nhiên có lần em cho tiền mẹ em quên nói trước, xong về liếc em hỏi ủa tại sao anh gửi tiền cho ba mẹ mà anh không nói em một tiếng. Cái lần đó là cái gì em cũng phải, nói chung là em phải thông qua một chút xíu, chắc mẹ em chưa biết á, chắc qua chuyện này chắc mẹ em biết rồi đó. Bây giờ bởi vậy em mong là mẹ chồng em với nàng dâu em mâu thuẫn với nhau, có vấn đề gì mà nó mạnh lớn chút xíu đi, đàn em ở giữa em giảng hòa đặng cho thấy cái sự quan trọng của em. Chứ bây giờ em thấy em con trai mà em bị ra rìa quá. ơi, chưa có một cái câu chuyện nào lạ lùng như vậy. Kêu mâu thuẫn. Mong rằng mẹ chồng với nàng dâu mâu thuẫn để em thấy cảm giác mình Quan trọng. Trời ơi.
chồng em suốt ngày giống như nói xấu mẹ ấy, để cho em ghét mẹ đi á. Mà mỗi lần như vậy em lại gọi điện về em mét mẹ ơi em không có nói xấu mẹ vậy đó. Nhưng mà nãy cái vụ mà cho tiền đó, cái chuyện này cũng rất là nhạy cảm đó. Mỗi lần ví dụ như chồng em đưa tiền cho mẹ vậy đó. Không, mà chuyện này nhờ cái này em mới biết luôn á. Nhà ở dưới mẹ biết luôn. thực ra là cũng không có gì hết anh. Em thì muốn vợ chồng chia sẻ với nhau, không có mà gì cô hết. biết cái chuyện này cô nghĩ thế nào? Cô đâu biết đâu, giờ này mới biết đó. Nếu như biết thì mình cũng phải nói đàng hoàng. Con, chồng con gửi tiền về cho mẹ con hay không. Nhưng mấy lần kia thì chỉ nghĩ là con Mùi cỡ khoảng 2 tháng, 3 tháng điện về: mẹ ơi con gửi cho mẹ 5 triệu xài đó nha mẹ. Thì mình mới hay là để vô rồi. Mong muốn của bác là muốn con dâu mình thay đổi về vấn đề gì? Chỉ mong là con dâu mình nó đẻ nhiều hơn mình gấp mấy lần như vậy. Mà dễ gì cô này cô nói nghĩ luôn cô không đẻ nữa. Trời ơi mình rất là buồn. Lúc đầu thì em suy nghĩ lúc trời ơi đẻ xong xấu dữ lắm, đẻ một đứa thì xấu vừa vừa, đẻ hai đứa thì xấu khủng khiếp luôn. Đến hồi đẻ xong một đứa thì em thấy ham quá, thôi đẻ thêm 1-2 đứa nữa đi. Mong rằng là bà nội sẽ có thêm nhiều cháu nữa. Còn chị? Em cái gì cũng dễ thương hết, em không cần phải thay đổi gì hết. Ê, chỉ cần bớt mê tín lại chút xíu là được rồi. Dạ. Đúng rồi đó, cái đó hết sức là quan trọng cô ạ. Ha, bây giờ thời buổi hiện đại rồi, đâu phải cái gì cũng đi xem bói đâu. Bây giờ là mình xem cái clip của anh chồng nói về sự mong muốn thay đổi của mẹ và vợ mình nha. Trời ơi, tới vợ rồi căng rồi. Nói sao vừa đừng chửi em. Trời ơi, Mùi ơi. Ngày xưa thì ghen tuông sao cũng được, nhưng mà sau khi có bé cà phê rồi thì bớt tính ghen là chút xíu. Cũng như là thông qua chương trình này thì anh mong muốn em là biết quan tâm đến ngoại hình của mình một chút xíu. Nhiều khi cái vấn đề đó rất là đơn giản nhưng mà rất là hiệu quả để giữ lửa hạnh phúc gia đình. Cảm thấy rất là vui khi mà mẹ với vợ rất là hòa đồng với nhau như vậy. Em mong rằng sau này cho dù bất cứ chuyện gì xảy ra hoặc là như thế nào đó thì em mong rằng tình cảm của mẹ chồng và nàng dâu của gia đình của mình vẫn như vậy và sẽ tốt đẹp hơn nữa. Chồng em có duyên lắm. Hèn chi là chắc em giận lên rồi nói xong chắc cười đó ha. Dạ, em tức không được, mỗi lần mà bực bội dữ lắm hay nha. Em nói nhiều quá, em kêu chứ em cầm ràm nhiều, em mau già, em xấu lắm á. Em xấu là anh bỏ anh theo người khác á, nguy hiểm lắm. Thôi ngu gì xấu. Thôi bây giờ tôi đẹp, tôi không xấu nữa, tôi không nói nữa. Thôi cái bí quyết nào để mình có thể giữ cái sự kết nối giữa mẹ chồng với con dâu? Thì bây giờ á, mình thương nó như con gái của mình đi. Đừng nghĩ nó là con dâu. Nếu như nó có chật cái gì thì mình nói con bữa nay con chật, thì nó biết nghe lời mình thì nó sửa lại thì không có chuyện gì hết. Thầy bói nói cô ơi, cô đừng chơi với con dâu nữa, cô nghe lời không? Không. Rồi, cảm ơn câu chuyện rất là vui ngày hôm nay. Nhân dịp này thì em có thể hứa với mẹ chồng những cái điều mà sắp tới về tương lai. Em không biết hướng, em không biết nói gì nữa, nhưng mà em sẽ hứa với mẹ em là tình cảm của em bây giờ dành cho mẹ như thế nào thì sau này mà mãi mãi sẽ như thế thôi, không bao giờ thay đổi. Thì mẹ cũng hứa với con là từ nay trở về sau mẹ cũng bớt tin thầy bói lại. Chứ không có bỏ được. Không có bỏ được. Dạ, rất là hiếm khi mà thấy hai mẹ chồng nàng dâu mà hòa thuận như là mẹ ruột như vậy. Con rất là vui. Và nhân đây kết thúc chương trình rồi, con cũng xin gửi được tặng bác một phần quà tặng từ chương trình, đó là một sản phẩm chăm sóc sức khỏe và da Sakura Lip và Sakura Placenta. Cô cảm ơn hai MC. Chúc cho bầy heo mau lớn. Chúc cho cô ít có xem bói lại. Cảm ơn quý vị và các bạn qua theo dõi. Hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ rất là quen thuộc 15:40 thứ bảy hàng tuần trên kênh HTV7 Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Chúng ta có thể xem lại chương trình thông qua kênh YouTube NCV Media hoặc là HTV Entertainment. Còn bây giờ thì Lê Lộc và Quỳ Linh xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại. Nóng lên mà thấy bừa bãi lộn xộn nhưng mà mắng luôn nhưng mà cũng nghĩ bảo là tội nghiệp rồi, mắng xong cái là quay lại Hay, cái này hay đấy. Đấy là cái bí mật này là bác tại sao gọi là bác chỗ này, và hai nữa nó bảo là xin bác cho con dấu về nhà để sinh nở. Mà từ xưa ngày con bầu chứ không nói cho đến chuyện về mẹ đẻ. Thế nói nó cưới hơi buồn đó. Tự nhiên thì cũng đáng là tại sao với nhau nói như tự nhiên đến đấy mới nói.